mà thú chết là phải không quý vị? À, vẫn biết yêu anh là oan trái. Em oằn mình trăm đắng nghìn cay. Em thiêu thân ngây thơ vụn dại. Em khóc em hay khóc mùa thu. Tiếng hát em nhòa trong tiếng lệ. Em đau thương trong đêm tối thâm u. Em gào thét giữa biển trời dâu bể. Em khóc em hay khóc mùa thu. Bóp nát tim em bởi phũ phàng. Hồn em anh dẫn dắt đi hoang. Đừng dối lừa em câu hạnh phúc. Đừng phủ tình em chiếc khăn tang. Đúng không quý vị? Và tôi đã sáng tác một bài hát một bài thơ rất rất là hay, để tôi có thể có nhiều cảm xúc để hát cái bài Mùa Thu Chết để tặng cho quý vị. Sau đây tôi sẽ hát tặng cho quý vị.
ơn quý vị.